Sương khuya nhỏ giọt mờ sông núi, nhịp trống cầm canh dòng núi đồi. Mỗi bước du quy trời đổ lệ, núi rừng nức nở chung dũng tướng. Phải Trần Khắc Trung đã vượt muôn dặm đường xa nắng gió để đuổi theo đoàn xe gia của quân chim. Tướng quân theo đến đây để làm gì? Để được nhìn tan mặt ai ở cuối nẻo biên cương, rồi vĩnh viễn người đi kẻ ở. Một bàn tình ca lỡ nhịp rồi, một đóa hoa xuân vừa rã cánh đời còn gian dở, lệ còn phòng. Khi trống trở sang canh, tôi gọi tên ai biết mấy lần. Dục gió buông cương ngoài hiếm địa, mong nhìn tàn mặt của quyền trần. Tướng quân ơi, xin người đừng gọi tôi là quyền trân công chúa, mà hãy gọi tôi là một loài hoa sắp đến hồi tàn ta với nắng mưa sương gió chim mi thanh. Còn một lễ ngập ngừng nhỏ xuống đông rèm mi, lần cuối cùng mình nói tiếng chia ly, rồi ngày mai cách biệt đôi đàn. Xác thân dù vùi lấp ở chim băng, nhưng hồn vẫn còn mơ nẻo về. Sự hy sinh của công chúa thật vô cùng cao cả, nhưng biệt ly này tan tác giả hùng anh. Tướng quân ơi, ai châu hồ đi vương ngàn dặm nở để cho gái miền tân di ân đến muôn đời. Thở ban đầu lưu luyến ngay, tôi nhớ bên lòng mãi mãi chàng ơi. Đừng vì nhau mà giọt lệ đầy rơi, ngài tái ngộ cầm bằng như giấc mộng, nơi cô bất với năm tàn tháng lùng. Xin ai đừng tưởng Quyền Trân ơi, một phương trời có bông hoa rụng,
coi kinh thương sầu chuyện lứa đôi. Tương quân ơi xin ai đó hãy lau giùm tôi mắt lệ, rồi đừng thương đừng nhớ kẻ ra đi. Thầm thầm mi cách để tu vàng sơn nhàn, lễ ngập ngừng trên mỗi bước du quy. Sâu mà chi thương nhớ nữa mà chi, hãy càng tiếng phân kỳ. Rồi mỗi kẻ một đường đi. Quyền thân ơi đừng quán hờn đừng mang, người ra đi cho non nước thanh bình, đem mang vui cho mấy vạn dân lành, nên đành chịu hy sinh. Tiên chiên âm mưu từ xa vọng đến, đoàn xe giá đã bắt đầu rộn rịp. Dạ, thần là Trần Khắc Chung Mã Tướng, xin nghiêng mình làm lễ tiễn công nương. Trời ơi, phút cuối cùng của công chúa Huyền Trân, còn nhìn thấy núi sông Nam Quốc. Huyền Trân ơi, sau khi người đi rồi, ở đây có kẻ lạnh lẽo còn hơn lạnh gió đông. Sầu lên gối chiếc quanh thơ phòng, gục đầu bên án tay lau lệ, nhắc chữ ân tình thẹn kiếm cung. Một cuộc từ ly nói nghẹn lời, đau lòng tôi lắm Khắc Chung ơi. Mưa thu biển dưới buồn hiu hắt, dứt tiếng chia lìa lệ. Huyền Trân ơi hãy để cho tôi nói tiếng chia ly giữa đêm mù sa tuyết phủ, trong khi tôi ở đây sẽ âm thầm nuốt lệ tiếng người đi biển biệt mấy phương trời. Tức tôi làm sao không nói được nên lời, trên tuấn mã lên đường ra biên ải, chuyện ân tình cái lễ một lần nữa thôi. Nàng là của tôi mà bây giờ của ai đây, nhiều ước hẹn để bây giờ gian dở, bước còn đây mà qua đà có chủ chịu đến làm sao cành mưa gió tơi. Nửa chốn quê người nửa thôi, tôi muốn tuốt thanh bước để giữ gìn quốc thế, nhưng trời ơi sự thế đã an bài. Kìa là rượu hoàng trọn chữ hy
sinh để vẹn bề hiếu nghĩa. Quyền căn nơi sơn hà nam bắc để từ đây vĩnh viễn mất em rồi. Trời ơi tiên chiên lại dục giả phục lâm hành. Quyền căn ơi duyên đã lỡ làm thì thôi đành dính được. Khắc chung ơi khách địa thăm canh qua hữu lệ. Chim thành bản già nguyệt tư lương. Thành đồ vàng sáng rực ánh hoa đăng đi chào đón một vị quốc mâu. Thôi giờ tiễn biệt xin đừng lưu luyến nữa. Tôi ra đi trong sương gió chim mi thầm. Rồi đêm nào chẳng nhớ đến huyền trân. Hãy đắp cổ kính đi tìm hình bóng cũ. Ba sinh đã lỡ nhịp cầu nhưng mối tình đầu đã gửi còn cho ai. Chiên trống vang vang hân tuổi thân nàng. Hồn em nát tan xa cách quê nhà vàng cầu luyến thương từ gia cố hương. Sương khói phù mờ khe núi lưng đèo trông theo người yêu. Chúng mình chia tay muôn đời chẳng phai, thương nhớ nhau hoài. Có nhớ ngày mình cùng quen nhau, gửi chút tình quạt hồng đôi trao. Chẳng nói gì nhưng lòng lưu luyến. Rồi hôm nay rời ra đôi đường. Một trời băng giá cô đơn.
không chỗ tựa. Phải chăng sự có mặt của anh nó tượng trưng cho một trời tan tóc mơ? Bình tâm nghe anh nói, phải đâu anh cố tâm tàn nhẫn để gây khổ hạnh cho nàng. Em nức nở khóc than khiến cho anh càng thêm mấy hổ thẹn muôn ngàn. Xuất xa lắm em ơi, thân anh như kẻ đang trôi giữa xa ý xa thầm muôn trùng, sóng to gió cả hải hùng. Nàng ơi, nói ra thêm những ý nghẹn lời, đời anh nay đã nghĩ chết rồi tình thương. Càng thấm thiết ý lại càng thêm sâu, trời xanh thế vẫn biết yêu là khổ, mà xa nhau còn khổ gấp trăm lần. Nữa từ phút này anh dành tất cả cho em, bên nước xưa trăng sáng đã lên, khoang thuyền cổ đưa nhau tìm dĩ vàng. Em hãy giúp anh quên những ngày luôn lạc, vòng tay ôm chặt mộng trùng quan, hãy trút lên nhau tất cả niềm thương ý, nhớ cho trời rung cho nước dở ngập khoang thuyền. Bốn năm mong đợi một đêm dời nhớ thương, người mà không biết yêu đương ngàn năm khắc khoải muôn đường khổ đau.